Dân nha, ta xin cáo lui trước. Chúng ta chẳng phải đã thành thân rồi sao? Nàng nguyện ý. Không được, ta còn phải tổ chức cho nàng một lễ thành hôn long trọng, để nàng đường đường chính chính bước vào cửa nhà ta. Thiếp nguyện ý. Đừng làm ồn nữa, mệt rồi. Quốc công gia, nhẹ giọng một chút, đừng đánh thức nàng. Dân. Đồ súc sinh kia, dùng sức mạnh thế sao? Cô nương tỉnh rồi, quốc công gia bảo người ngủ thêm một lát. Không cần, ta hôm nay có buổi khám bệnh miễn phí, phải ra ngoài sớm. Vậy nô tài cho người chuẩn bị xe ngựa cho người. Thân thể của ngài không có gì đáng ngại, chỉ là một vài vết thương cũ. Ta sẽ kê cho ngài một đơn thuốc, đắp vài lần là khỏi. Lâm đại thúc. Vân cô nương. Thời buổi này không giống như trước kia. Hiện nay, nàng đã là thần y cứu thế lừng danh rồi. Ngài quá lời rồi, ta còn phải học hỏi thêm nhiều. Không, Vân cô nương tay nghề cao, hơn xa các đại phu tầm thường, rất nhiều. Đúng vậy, ta đau đầu hơn 10 năm. Lần trước Vân cô nương châm cho ta một mũi kim thì khỏi ngay. Thật là thần y. Không. Thật là trơ trẽn vô sỉ. Một kẻ nữ nhân không giữ lễ giáo, lại là chính thê của vệ quốc công. Nàng ta làm sao có thể sánh bằng tiểu thư? Chỉ là dựa vào chút sắc đẹp mà mê hoặc vệ võ cương mà thôi. Hãy mang thiệp mời đến cho nàng ta. Mời nàng ta 3 ngày sau tham dự yến tiệc mùa thu. Yến tiệc mùa thu đó chỉ dành cho bậc quý nhân thế gia, kẻ tầm thường không được bén mảng. Nàng ta chỉ là một y nữ. Tiểu thư đã quá đề cao nàng ta rồi. Ngươi hiểu gì chứ? Đợi nàng ta đến, ta sẽ cho nàng ta biết thế nào là không dám nhìn mặt ai. Tiểu thư vẫn là thông tuệ nhất. Dân nha, ta sẽ cho ngươi thấy rõ, một đích nữ được thế gia danh môn dày công bồi dưỡng, tuyệt đối không phải một cô gái nhà quê như ngươi có thể sánh bằng. Tiểu thư đã bận rộn cả ngày rồi, hãy nghỉ ngơi cho khỏe đi ạ. Những người dân đến khám bệnh hôm nay đa phần đều là bệnh cũ, tình trạng phức tạp, chỉ có thể xem xét kỹ lưỡng hơn, kẻo xảy ra sai sót. Tiểu thư thật là người tốt. Vân cô nương, đích nữ nhà Phùng gia đã mang thiệp đến, mời cô tham dự yến tiệc mùa thu. Gửi cho ta sao? Ta và các thế gia ở Thanh Châu chưa từng qua lại, sao nàng ta lại mời ta? Nhà Phùng gia này vốn luôn thân cận với tộc lão. Phùng cô nương này trước đây còn muốn làm vợ của quốc công gia ta. Chẳng lẽ đây là một bữa tiệc gài bẫy? Lại là nàng ta. Nếu cô nương không muốn đi, trả lời thư từ chối là được. Không, ta nhất định phải đi. Gần đây Thanh Châu có một nữ y cứu thế, các vị có hay không? Người mà ngươi nói là nương tử của quốc công gia nhà vệ quốc công sao? Nghe nói nàng vì bách tính mà khám bệnh miễn phí, không thu một xu. Thật là tâm địa Bồ Tát.
Cái gì mà quốc công nương tử, chẳng qua là một tiểu thiếp. Làm phận nữ nhi, lẽ ra phải ở trong hậu trạch phụng dưỡng phu quân, ngược lại ra ngoài phô trương thanh thế. Chẳng lẽ không sợ làm hư thanh danh sao? Nghe nói nàng ta xuất thân từ thôn quê, không chỉ cử chỉ thô tục, lại còn dung mạo xấu xí, hoàn toàn không thể lên đài diện kiến. Thật không biết quốc công gia đã nhìn trúng nàng ở điểm nào, những thủ đoạn không thể thấy ánh sáng. Sao có thể? Chúng ta có thể tưởng tượng được. Nghe các vị nói vậy, bổn công tử quả thực muốn xem thử cô nương kia rốt cuộc là dung mạo thế nào. Vệ quốc công phủ, Vân cô nương đến. Vân cô nương đến. Đây, nàng ta chính là tiểu thiếp của vệ quốc công, lại xinh đẹp đến vậy. Mỹ nhân này chỉ nên có trên trời. Vệ quốc công thật có phúc khí. Hôm trước thấy nàng ta, rõ ràng là mặt mày lấm lem, sao lại đáng ghét. Dân nha, tham kiến công tử. Các tiểu thư. Giọng nói vẫn thật du dương. Vân cô nương, ngồi cạnh ta đi. Nay nhân đã tề tựu đông đủ, Phùng tỷ tỷ, chúng ta có thể khai yến được chăng? Yến tiệc mùa thu này là để đàm thơ luận phú. Kẻ không có phong nhã thì không được bước vào. Vân cô nương là lần đầu đến đây, không biết có tài nghệ gì. Không biết tài nghệ gì mới được coi là phong nhã. Chuyện này ư? Phùng tỷ tỷ sở trường về cầm nghệ, chỉ bằng mời tỷ tỷ mở mang tầm mắt cho Vân cô nương. Vậy thì các vị, tôi xin múa rìu qua mắt thợ. Hay quá! Khúc này chỉ nên có ở trên trời, chốn nhân gian khó mấy khi được nghe. Cầm kỹ của Phùng tiểu thư quả là bậc quốc thủ. So với tiếng đàn nghe được lần trước, lần này còn mỹ diệu hơn. Phùng tiểu thư thật xứng danh đệ nhất tài nữ Thanh Châu. Múa rìu qua mắt thợ, múa rìu qua mắt thợ. Vân cô nương, ngươi thấy khúc đàn này thế nào? Nghe hay, nghe mà chẳng hiểu gì cả. Quả là thô thiển không gì sánh bằng. Vậy Vân cô nương cũng nên trổ tài một phen. Ta không biết đàn cầm. Đàn cầm không biết, thơ từ chắc hẳn thông thạo. Cũng không. Cái này cũng không biết, cái kia cũng không biết sao. Nàng biết được những gì? Nhà ai dạy con gái? Đến tài nghệ cũng không dạy. Nói ra ngoài, thật là trò cười cho thiên hạ. Lấy thân hầu hạ người, chỉ đáng làm thiếp thất. Đẹp thì đẹp thật, nhưng không có linh hồn. Nương tử nhà ta tuy không thông cầm kỳ thi họa, nhưng cứu người chữa bệnh, công đức vô lượng. So với đám người các ngươi chỉ biết theo đuổi hư danh thì có ích hơn nhiều. Ta đến muộn rồi, xin nương tử thứ lỗi. Không muộn, vừa kịp lúc. Vân cô nương, cùng vệ quốc công quả là trai tài gái sắc. Thật là một đôi trai tài gái sắc. Sáu nghệ mà thế gia học tập là do thánh nhân quy định. Chúng ta sao lại là theo đuổi hư danh? Cái mà ta nói là những trò phù phiếm. Là người đó. Thế gian ai mà không bệnh tật? Nếu đã khinh thường y sĩ thì đừng để y sĩ cứu chữa, cầm bát ăn cơm.
đặt đũa mắng mẹ. Đây mới thực là hành vi tiểu nhân. Y nữ vốn là thân phận thấp hèn, chúng ta xuất thân danh môn, vốn không muốn giao du với hạng người như vậy. Ngươi chẳng qua là bao che cho nàng thôi. Đúng vậy. Nhà ai người tốt lại cưới y nữ làm vợ chứ? Đã không thèm để ý, sao lại cứ phải mời mọc? Chẳng qua là muốn bám víu vào quyền thế của quốc công phủ mà thôi. Lại còn đố kỵ nương tử của ta vì được ta yêu mến, nên mới hạ thấp, chê bai, mong muốn thay thế. Tư Mã Chiêu, lộ nhân giai tri ai ai cũng biết. Tiểu thư Phùng, nàng không nghĩ rằng người khác đều là kẻ ngu ngốc chứ? Miệng đầy những lời tao nhã đạo đức, nhưng trong bụng lại là phường nam đạo nữ tặc. Các ngươi thật đáng hổ thẹn với những sách thánh hiền đã đọc bấy lâu. Đủ rồi. Chỉ vì một người đàn bà này mà ngươi lại không để tình đến vậy sao? Sao thế? Vậy quốc công đây là muốn đối đầu với toàn thể Thanh Châu, với tất cả thế tộc sao? Đúng vậy. Thì sao chứ? Ngươi có thể làm gì ta? Ta nói về tài nghệ, ta cũng biết tấu một khúc đàn. Nương tử, nàng không cần gì ta mà làm khó bản thân. Mấy tên tiểu bối thế tộc kia ta còn chẳng để vào mắt. Chàng không tin thiếp sao? Đương nhiên là tin rồi. Hay, hay. Hay. Cầm nghệ của Vân cô nương này hoàn toàn không kém cạnh tiểu thư nhà Phùng gia, quả là sánh ngang quốc thủ. Còn hơn thế nữa, tiểu thư Phùng tuy kỹ nghệ tinh xảo, nhưng so với Vân cô nương lại có phần nhiều nét máy móc. Tiếng đàn của Vân cô nương còn tự nhiên, hòa hợp với trời đất hơn, thấm vào tâm can. Thế nào? Thật là tuyệt diệu thay. Ta nào hay, nương tử lại có tài năng lớn đến vậy. Những điều chàng chưa hay còn nhiều lắm thay. Khúc nhạc này ta chỉ mới nghe qua một lần, và cũng chỉ biết được khúc này thôi. Không biết liệu có đủ tư cách làm chủ mẫu trong lòng các vị chăng? Chỉ nghe một lần mà đã có thể. Sao có thể? Vân cô nương quả là thiên tài. Đủ, quá đủ rồi. Tài hoa của Vân cô nương như thế này, nếu sinh ra trong thế gia, chắc chắn danh tiếng sẽ vang lừng thiên hạ. Không, dù không có thế gia quyền quý, tài năng của Vân cô nương cũng đủ để sánh ngang với mọi nữ tử thế gia. Nhưng ta lại cho rằng năng lực và phẩm hạnh của một người với những kỹ năng này không có quan hệ gì lớn lao. Các vị sinh ra trong hào môn, thân cư cao vị, lẽ ra phải vì xã tắc mà lập công, vì bách tính mà an phận. Này, lại đắm chìm trong những trò giặt giảnh này, tranh đấu khoe tài. Thật đáng tiếc thay. Đời người chỉ sống một lần. Ta không cho rằng y nữ là thấp hèn, cũng không cho rằng sinh mệnh của các vị so với những thường dân kia có gì cao quý hơn. Y nữ ta muốn làm vợ của vệ Võ Cương, ta cũng muốn. Không ai được cướp đi. Tuy nhiên, sau này nếu có ai cần có y sĩ cứu mạng, cứ việc đến tìm ta, ta nhất định sẽ cứu. Chẳng cần dù ta có chết, nhảy xuống ao này cũng chẳng cần ngươi cứu. Mệt rồi, chúng ta về thôi. Vâng. Nương tử, nàng học đàn từ khi nào vậy? Sao ta trước đây chưa từng nghe nàng nhắc đến?
Tỳ nữ nói, Chí Nghiễn gần đây không muốn ăn uống. Ta đặc biệt làm vài món điểm tâm mới lạ, theo khẩu vị của chàng. Chí Nghiễn nhất định sẽ thích. Biểu ca, tiếng đàn của thiếp có hay không? Đàn ngày càng hay hơn rồi. Hơn nữa nghe rất thư thái. Nghe nói Vân cô nương mấy hôm nay hình như cứ quanh quẩn trong bếp, nghiên cứu món điểm tâm gì đó. Cái tinh thần nghiên cứu đó khiến cho cả các bà đầu bếp trong phủ cũng phải hổ thẹn đó. Nàng ấy cũng chỉ biết làm mấy thứ này thôi. Dân nha. Từ ngày đó trở đi, ta ngày ngày lén lút luyện tập, chỉ mong có một ngày có thể nở mày nở mặt trước mọi người. Không ngờ lại thật sự có ích. Đã qua rồi, sau này không bao giờ như vậy nữa. Dân, chúng ta về nhà thôi. Có một vị công tử từ kinh thành đến cầu kiến quốc công gia, nhưng quốc công gia vừa mới đến quân doanh, nương tử cũng không có ở phủ, phải phiền ngài ra tiếp đón một lát. Ta đi, ta thay y phục rồi qua ngay. Quà của quốc công nương tử chuẩn bị xong chưa? Một bộ ngọc điền thượng hạng, còn chuẩn bị mấy chục tấm gấm thuộc nữa. Nghe nói vị quốc công này đặc biệt sủng ái nương tử của mình, nếu có thể làm bà ấy vui lòng, chuyện của chúng ta chắc chắn thành công được một nửa. Vệ quốc công này ở Thanh Châu có thể che trời, có sự giúp đỡ của ông ấy, nhất định có thể tìm được tung tích của Vân Nha. Tấm lòng si tình của thiếu gia, nếu Dân cô nương nhìn thấy, nhất định sẽ cảm động. Mong nàng có thể gạt bỏ khúc mắc trong lòng, không còn oán trách ta nữa. Quốc công nương tử đến. Gặp qua quốc công nương tử. Bùi Chi Nghiễn, sao lại là hắn? Dân nha, thật sự là nàng sao? Hỗn xược, ngươi sao dám mạo phạm quốc công nương tử của chúng ta? Quốc công phu nhân, nàng chính là quốc công phu nhân. Dân nha, Bùi công tử. Cái gì? Nàng gọi ta là gì? Dân nha, những ngày qua nàng đã đi đâu? Nàng có biết ta đã tìm nàng bao lâu không? Dân nha. Không sao đâu, là lỗi của ta. Dân nha, lấy nàng làm thiếp không phải là ý muốn của ta. Ta đã nói với mẫu thân rồi, ta sẽ không cưới biểu muội nữa. Nàng theo ta về đi, chúng ta thành thân. Làm thiếp? Ngươi lại dám bắt tiểu thư nhà ta làm thiếp ư? Ngươi lấy đâu ra cái mặt dày đó để ta nói chuyện với hắn? Nhưng mà thôi được, cô nương, ta sẽ ở ngoài phòng. Có việc gì thì cứ gọi ta sẽ gọi binh lính phủ nha, đâm chết hắn. Ngồi đi. Bùi Chi Nghiễn, ta đã cứu ngươi một mạng, cũng đã nhận tiền nhà ngươi. Chúng ta đã thanh toán xong. Thanh toán xong? Sao lại thanh toán xong? Ta đến Giang Nam cầu cứu cậu, Triệu Gia Pháp và bị tộc họ Tuyệt giao mới hủy bỏ hôn ước này. Ta chỉ muốn cưới nàng. Khi ta trở về lại không tìm thấy nàng. Ta đã cầu xin Lý Thẩm Tử 3 ngày, bà ấy mới nói cho ta biết nàng đã đi. Ta một đường đến Kinh Thành tìm nàng, đến Thanh Châu mới có tin tức của nàng. Lúc này ta mới đến phủ Vệ quốc công, cầu xin ngài ấy giúp ta tìm vợ. Nàng nói với ta đã thanh toán xong. Nhưng đó là chuyện của ngươi,
không liên quan đến ta. Bùi Chi Nghiễn, ngươi vừa rồi cũng đã nghe rồi. Ta đã gả cho người khác. Chuyện trước đây, ta đã buông bỏ rồi. Ngươi cũng hãy buông bỏ đi. Xuân Liễu, phu nhân, tiễn khách. Bùi công tử, mời đi. Dân nha. Dân nha. Con sao thế này? Ai bắt nạt con? Dân nha. Chúng ta nói chuyện thêm chút nữa. Nương, chúng ta đi thôi. Con vừa gọi ta là gì? Nương. Được, được, được. Dân nha. Người đâu? Tiễn khách. Đi thôi. Chúng ta đi thôi. Công tử, nếu người không chịu đi, chúng ta sẽ phải áp giải người đi đó. Thiếu gia, chúng ta đi thôi. Dân nha, ta sẽ không từ bỏ đâu. Đi thôi, thiếu gia. Quốc công gia. Tri phủ mới nhậm chức hôm nay. Bùi Chi Nghiễn đang làm khách tại phủ ta, là do nương tử quốc công tiếp đãi. Nương tử tiếp khách, tự nhiên sẽ không xảy ra sai sót. Có chuyện gì vậy? Chàng đã trở về rồi sao? Nương tử, không vui sao? Cũng không hẳn là không vui. Chỉ là nhớ lại một vài chuyện cũ, hơi có chút cảm thán mà thôi. Có vài cố nhân, cứ để họ trôi theo dòng nước đi, hà tất phải làm phiền tâm thần của nương tử. Chàng đã biết rồi sao? Chỉ là một tri phủ tứ phẩm, lại dám đến gần thế tử của bản hầu. Ngày mai ta sẽ dâng tấu chương đàn hạt hắn một bản, đuổi hắn cút khỏi Thanh Châu. Đừng hồ đồ nữa. Bùi Chi Nghiễn cũng không phải là kẻ xấu, còn khá có tài năng. Giữ lại hắn là chuyện tốt cho bách tính Thanh Châu. Nương tử, nàng chẳng lẽ vẫn còn vương vấn tình xưa sao? Không được, nàng đã có ta rồi. Chàng nói lung tung gì vậy? Ta chỉ không muốn chàng mượn danh nghĩa công vụ để tư lợi. Sau này chúng ta cứ yên ổn sống cuộc đời của mình là đủ rồi. Chủ nhân, ngài hãy đến kinh thành giúp ta tìm một người. Dân, dám tranh đoạt người với ta sao? Mơ hão. Thiếu gia, cứ 10 ngày một lần, Vân cô nương lại đến đây hành thiện. Hiện nay nàng đã là một y nữ cứu thế lừng danh gần xa. Y nữ về võ cương thân là vệ quốc công. Vậy Vân Nha phải ra ngoài mặt làm công việc vất vả như vậy? Có lẽ vệ quốc công muốn mượn danh Vân cô nương để thu phục lòng người. Thiếu gia, Vân Nha, hãy theo ta.
Bùi Chi Nghiễn, ngươi làm gì vậy? Dân Nha, cớ sao phải tự làm khổ mình? Nàng hãy đi theo ta, ta sẽ đối xử tốt với nàng. Ngươi nói gì vậy? Dân Nha, ta đều biết cả rồi. Nàng và Võ Gương chưa hề thành thân, nàng chỉ là thiếp thất của hắn mà thôi. Ngươi biết cái gì? Ta đang bận, đừng cản đường. Dân Nha. Vì sao nàng lại cam tâm tình nguyện theo về Võ Gương, sống không danh phận, cũng không chịu làm thiếp thiếp của ta? Chẳng lẽ vì vệ Võ Cương, chàng là vệ quốc công, chức vị cao hơn ta? Quả nhiên, ngươi vẫn không hề thay đổi. Dù lời lẽ có hay đẹp đến mấy, thì trong xương tủy ngươi vẫn là khinh thường ta. Không phải, không phải. Ta chỉ là có chút sốt ruột. Nếu ngươi đã muốn hỏi, vậy ta sẽ nói rõ với ngươi. Ta và A Cương vẫn chưa chính thức thành thân. Là vì ta chưa muốn gả. Thanh Châu vừa trải qua chiến loạn, đang là lúc cần dưỡng sức. Ta hy vọng A Cương toàn tâm toàn ý vì dân chúng. Ta cũng muốn nâng cao y thuật, cứu giúp thế nhân. A Cương tôn trọng ta, nên vẫn luôn chờ đợi. Sao có thể như vậy được? Bùi Chi Nghiễn, ta vốn là một chim tự do tự tại. Này, có bầu trời rộng lớn hơn để ta tung cánh bay lượn. Sao ta có thể cam lòng bị giam cầm trong nội trạch, trở thành một chim hoàng yến vô hồn? Hãy từ bỏ đi. Chúng ta không thể quay lại được nữa. Vậy nếu ta nói ta nguyện ý chờ thì sao? Ta biết trước đây ta quá ngạo mạn, không để tâm đến cảm nhận của nàng. Nhưng ta sẽ thay đổi. Ta nguyện ý chờ, chỉ cần nàng chịu quay đầu. Bất kể khi nào, ta đều ở đây chờ nàng. Ngươi làm vậy để làm gì chứ? Ngươi không còn cơ hội đó nữa. A Cương, ta và nương tử sẽ mãi mãi ân ái, hạnh phúc bạc đầu, con cháu đầy đàn. Vệ quốc công có hay chăng? Vân Nha đã cứu mạng ta. Ta từng có ước hẹn với Vân Nha. Ngươi đoạt tình duyên của người khác, chẳng sợ thiên hạ người đời cười chê sao? Ân cứu mạng ư? Ai mà chẳng có. Nương tử nhà ta mua ta còn tốn 20 lạng bạc. Ngươi có không? Đồ phá của. Sao chàng còn vênh váo thế? Đương nhiên rồi. Bùi tri phủ mới nhậm chức, nên dành nhiều thời gian làm việc chính sự, ít quấy nhiễu nương tử ta. Nếu không, ta sợ rằng chức tri phủ của ngươi cũng chẳng được lâu đâu. Vâng nha, ta sẽ không từ bỏ đâu. Ngươi hãy từ bỏ đi. Bùi tri phủ, ta còn tặng ngươi một món quà lớn. Biểu ca. Biểu ca, sao huynh đi mà không nói tiếng nào? Niệm Niệm vẫn luôn tìm huynh đó. Nàng tránh ra. Vâng nha, nàng nghe ta giải thích. Chúc mừng ngươi nhé, đứa bé thật đáng yêu. Không phải vậy, Vâng nha, không phải vậy. Đứa bé này là ngoài ý muốn. Ta và nàng ta không có gì cả. Thôi được rồi, thôi được rồi, chuyện gia đình các ngươi ta không muốn nghe. Các ngươi tự về nhà mà nói chuyện đi. Nương tử, chúng ta đi thôi. Vâng nha. Sao vậy? Hôm nay ta đã nghe được hết rồi. Nghe được điều gì cơ? Nàng nói đi. Nàng không muốn gả cho ta. Ta và A Cương vẫn chưa chính thức thành thân, là vì ta vẫn chưa muốn gả.
Sau này thiếp không phải đã nói rồi sao, là để chàng chuyên tâm việc công. Ta không nghe. Dù sao thì ta muốn thành thân, ta muốn có danh phận. Chàng muốn ta cho chàng danh phận. Đúng vậy. Nếu như chúng ta đã cử hành hôn lễ ở Thanh Châu, xem kẻ điên nào còn dám trêu chọc nàng. Chính là vì nàng không cho ta danh phận, nên bây giờ ta ngay cả tư cách mắng hắn cũng không có. Chàng đã mời cả Viên Hàm Nhạn đến rồi, chàng còn nói không có tư cách sao? Thật là trẻ con. Thôi được, đợi đến ngày ta xuất sư, chúng ta sẽ thành thân. Còn phải đợi sao? Nương tử, nương tử, nương tử, nàng hãy suy nghĩ lại đi. Được. Chúc mừng, thật là tốt quá. Cảm tạ tất cả các vị phụ lão hương thân đến chung vui. Hôm nay, Vì Dân Y Quán chính thức khai trương. Mỗi ngày 3 vị khách đầu tiên sẽ được ta miễn phí chẩn trị. Tốt quá, tốt quá. Cảm ơn Vân cô nương. Vân cô nương vạn phúc trường thọ. Thật tốt quá. Bệnh của mẫu thân ta có hy vọng rồi. Tốt. Tốt quá, tốt quá. Vì sao Vân Nha lại yêu ta đến vậy? Chỉ vì ta phạm một lỗi nhỏ, nàng liền ruồng bỏ ta. Vì y nữ Vân này cùng Vệ Quốc Công, một người cứu người độ thế, một người dũng mãnh thiện chiến, thật đúng là trời sinh một đôi. Phải đó, thật là xứng đôi vừa lứa. Thật mong họ mãi mãi hòa thuận bên nhau. Phải, hòa thuận bên nhau. Thật tốt thay. Nhưng ta nghe nói vị y nữ dân này chẳng qua chỉ là xuất thân cô nữ. Vệ Quốc Công rốt cuộc vẫn phải lấy quý nữ làm thê. Vệ Quốc Công đã sớm tuyên bố rằng đời này chỉ có Vân cô nương là vợ duy nhất, tuyệt không nạp thiếp. Các ngươi bạc tình bạc nghĩa, đừng tưởng rằng nam nhân thiên hạ đều như các ngươi. Ta bạc tình bạc nghĩa ư? Ta vì người ta yêu mà cãi lời mẫu thân. Nàng lại không cho ta cơ hội sửa sai. Rốt cuộc là ai bạc tình? Thiếu gia. Là ta bạc tình hay nàng bạc tình? Nhưng đây vốn là việc ngài nên làm. Là người nhà ngài không dung nạp nàng, ngài đi dàn xếp chẳng phải là điều nên làm sao? Việc này có gì đáng đem ra nói? Chẳng lẽ nàng chưa từng vì ngài chịu oan ức, chưa từng vì ngài đấu tranh sao? Biểu ca, chúng ta đi chơi tiếp đi. Mang theo những kẻ không ra gì, không sạch sẽ vào phủ. Chúng tôi là người làm, không gánh nổi đâu cô nương. Xin người hãy thương xót chúng ta những kẻ hạ nhân này. Cô nương, hoan nghênh, hoan nghênh. Thì ra, khi ta còn đang băn khoăn về thân phận của Vân Nha, nàng ấy cũng vì ta chịu đựng biết bao nỗi oan khuất. Sao trước đây ta lại chẳng hay biết gì cả. Nếu ngày ấy nàng có thể kiên định hơn một chút, cũng chẳng đến nỗi mất nàng ấy. Cớ sao giờ đây lại hối hận, lại còn tự cho mình đã hy sinh nhiều lắm, tự mình cảm động bản thân. Thiếu gia, ngài không sao chứ? Thì ra đây mới chính là lý do Vân Nha rời xa ta. Là ta đã làm tổn thương trái tim Vân Nha. Vân Nha, đừng đi. Vân Nha, ta sai rồi. Vân Nha. Sao vậy? Thiếp dường như nghe thấy có người đang gọi thiếp. Có sao? Ta không nghe thấy gì cả. Trong phòng còn có bệnh nhân đang đợi nàng. Vậy chắc là thiếp nghe nhầm rồi. Đi thôi. Mỗi ngày 1 thang, 10 ngày sau tới tái khám. Đa tạ Vân cô nương.
Vâng cô nương, ta đến tìm nàng xem bệnh. Thầy thuốc trong phủ nói rằng bệnh của ta chỉ có nàng mới trị được. Cô cứ ngồi xuống đi. Không có gì đáng ngại, chỉ là can hỏa quá dượng, lại dùng nhầm thuốc. Ta sẽ kê cho cô một đơn thuốc, cô về uống vài ngày. Dưỡng thân tâm là sẽ ổn thôi. Thật sao? Vậy có mau khỏi không? Ta hậu nhật còn một buổi xem mặt nữa. Trước hết hãy sửa đổi tính nóng nảy của cô đi, sợ rằng sẽ mau chóng tốt hơn. Tổng cộng 500 văn. Ấy, không cần nhiều tiền đến vậy. Đa tạ. Còn nữa, xin lỗi người. Số còn lại ta xin, dùng để quyên góp cho dưỡng tế viện. Võ Cương, ngươi khiến ta bị tả tướng ghét bỏ, tiền đồ hủy hoại. Hôm nay, ta sẽ khiến ngươi phải mất đi người nữ nhân ngươi yêu thương nhất. Cô nương, trời đã không còn sớm. Đã muộn thế này rồi. Vậy ngươi mau về nghỉ ngơi đi. Dân, xe ngựa đón ngài đang đợi ở cửa hậu viện. Phu nhân, xin mời lên xe. Được, đa tạ. Kỳ lạ, đã lâu như vậy mà sao vẫn chưa về đến nhà? Vẫn chưa tới sao? Chu thúc. Phu nhân, xin mời lên xe. Ngươi không phải Chu thúc. Chu thúc luôn gọi ta là Vân cô nương. Có ai không? Cứu mạng. Có ai không? Cứu mạng. Tiểu nương tử, đừng giãy giụa nữa. Đường này sẽ không có người qua lại đâu. Ta sẽ chặt ngón tay của nàng, từng ngón một, gửi đến tay Võ Cương, để hắn nếm trải cảm giác mất đi người thương. Thiếu gia, bên ngoài gió lớn, chúng ta nên quay về thôi. Ta không ngủ được. Cứ để ta ở đây thêm lát nữa. Lương y nói ngài uất kết trong lòng. Kéo dài như vậy không phải là tướng Trường Thọ. Thiếu gia, ngài cứ chàng chẳng mang đến thân mình, cũng nên nghĩ đến phu nhân chứ. Nàng chỉ có một mình chàng là con trai. Nếu ngài có mệnh hệ gì, bà ấy biết phải làm sao. Chính vì quá lo cho mẫu thân mà ta đã mất đi Dân nha. Gió đêm nay thật lớn. Vân Nha đang làm gì vậy nhỉ? Dân Nha, nếu còn không an phận, ta lập tức giết chết ngươi. Xung quanh chẳng còn ai. Thế này không được rồi. Giờ ta phải làm sao đây?
Thị Mặc, ngươi xem kìa. Kia có phải là xe ngựa của phủ vệ quốc công không? Trời tối quá, ta không nhìn rõ. Là dân nha, là dân nha, thiếu gia. Quốc công gia. Nương tử đâu? Vẫn chưa về à? Công gia. Muộn thế này mà vẫn còn ở y quán sao? Dân. Hôm nay quả là muộn rồi. Có lẽ là bị trì hoãn trên đường. Ta đi đón nàng. Quốc công gia. Vân cô nương nha gặp chuyện rồi. Cái gì? Ngoan ngoãn đi đi. Ngoan ngoãn. Còn dám kêu la, ta sẽ cắt lưỡi ngươi. Ta về muộn mãi, A Cương ắt hẳn sẽ nhận ra có điều bất thường. Bây giờ ta nhất định phải kéo dài thời gian. Ngươi từng là binh sĩ. Sao ngươi biết? Ta từng ở doanh trại thương binh, cứu chữa vài tháng. Thấy qua nhiều vết sẹo do đao kiếm để lại. Ngươi đã từng là dũng sĩ hộ quốc diệt địch, sao lại tự đầy đọa bản thân, bắt cóc nữ tử lương thiện? Tiểu nương tử, đừng ở trước mặt ta tỏ ra thông minh. Nếu phu quân ngươi dám hại ta, ta tất phải khiến hắn phải trả giá. Đừng. Đừng. Bùi Chi Nghiễn, sao hắn lại đến đây? Chỉ một mình ngươi. Ta là tri phủ mới nhậm chức của Thanh Châu, đích tử của phủ Bùi ở Kinh Thành. Ngươi muốn bao nhiêu bạc, chúng ta đều đáp ứng ngươi. Mau thả người ra trước. Bạc? Phỉ nhổ. Ngươi coi ta là gì? Ngươi muốn làm gì? Ngươi mau thả người ra trước. Ta cái gì cũng có thể đáp ứng ngươi. Đừng mà. Cút ngay. Thị Mặc. Thị Mặc đang làm gì? Sao còn chưa tới? Tiểu tử này là đầu mục của ngươi sao? Dám đội mũ xanh cho Võ Cương. Ngươi gan không nhỏ đâu. Ân oán cá nhân của ngươi với Võ Cương liên quan gì đến nữ tử nàng? Sao chứ? Muốn trách thì trách nàng giận khí không tốt. Ai bảo nàng lại là nữ nhân của Võ Cương? Yên tâm, nàng ta chết, ta sẽ tiễn ngươi đi cùng, để cho đôi uyên ương hoang đường các ngươi dưới suối vàng vẫn được ân ái. Thiếu gia mau cứu dân cô nương đi. Mau chạy. Thiếu gia. Ngươi tự tìm cái chết. Thiếu gia. Bùi Chi Nghiễn, ta giết ngươi. Võ Cương. A Cương. Thiếu gia. Dân nha. A Cương, nàng không sao chứ? A Cương. Xin lỗi, để nàng chịu khổ rồi. Thiếp không sao. Chàng đến vừa kịp lúc.
tướng quân. Phản nghịch đã bị trừng trị. Hai kẻ này áp giải vào đại lao sao? Hai vị này là đến cứu ta, là người nhà. Ai là người nhà với bọn chúng? Thiếu gia. Thiếu gia. Có phải bị thương rồi không? Để ta xem cho ngươi. Sau gáy có vết bầm tím, bị thương đầu rồi. Lát nữa, ta sẽ kê đơn cho ngươi. Ngươi đến y quán phi dân lấy thuốc, uống vài ngày. Nghỉ ngơi cho tốt là khỏi thôi. Chỉ là trong lòng ngươi có uất kết, cần phải sớm hóa giải, nếu không sẽ tổn thọ đó. Dân nha. Nàng vẫn còn quan tâm ta, có phải không? Ngươi hiểu lầm rồi. Cái gì? Ta chữa bệnh, xem thương cho ngươi. Làm gì ta là đại phu, chứ không liên quan đến việc ta có quan tâm ngươi hay không. Không có quan hệ gì. Nàng vừa rồi rõ ràng có thể đi trước, nhưng nàng lại không đi. Nàng liều mạng cứu ta. Đó là vì ngươi đã cứu ta trước. Ta không thể quên ơn bội nghĩa, đẩy ngươi vào chỗ nguy hiểm. Ta cứ tưởng nàng vẫn còn tình cảm với ta. Ta rất cảm kích ngươi có thể đến cứu ta. Nhưng ân là ân, tình là tình, không thể lẫn lộn. Nàng chưa từng yêu ta sao? Dù chỉ một chút thôi. Bùi Chi Nghiễn, ta thừa nhận trước đây ta có tình cảm với ngươi, nhưng mối tình ấy đã sớm bị tiêu hao trong từng chút thất vọng. Người ta yêu hiện tại là người kia. Chuyện ngày trước cứ để nó trôi qua đi. Sau này chúng ta đi con đường riêng của mình. Ngươi đi con đường riêng của ngươi. Chúng ta từ nay không còn liên quan gì đến nhau nữa. Nương tử, kinh hãi rồi sao? Mau cùng phu quân về thôi. Phu quân xoa bóp vai cho nàng, giúp nàng trấn tĩnh lại. Đi thôi. Thiếu gia, đã không còn nữa. Không còn gì nữa rồi. Vân Nha sẽ không bao giờ trở lại. Lại bị thương nặng đến thế này. Thật là để hắn chết quá nhẹ nhàng rồi. Chỉ là chút va chạm nhỏ thôi. Vài ngày nữa là khỏi ngay. Ngược lại, chàng vẫn còn giận sao? Tên tiểu tử kia ngay trước mặt nàng lại làm ra vẻ oai phong như vậy. Nàng có phải càng thích hắn hơn không? Chuyện này chàng đừng nói là lúc hắn đoạt đao, quả thật có vài phần khí khái trượng phu. Ta thật sự là... Không được. Nàng là người của ta, không ai có thể đoạt đi được. Nếu nàng phản bội ta, ta sẽ khiến nàng thật sự không thể xuống giường nổi. Ta sẽ ngủ phục nàng. Sao chàng dám nói ra mọi điều thế? Chẳng phải nàng đã không cần ta nữa sao? Vậy ta đành phải làm như vậy thôi. Thiếp chỉ đùa giỡn chàng thôi. Thiếp đã nói rõ với hắn rồi còn gì. Dù sao ta cũng không cần biết. Nàng nhất định phải cho ta một danh phận. Ta muốn thành thân, tổ chức hôn lễ linh đình. Ta muốn cho toàn bộ Thanh Châu, toàn thiên hạ đều biết nàng Vân Nha là thê tử của Vệ Võ Cương ta.
Ta xem cái tên Bùi Chi Nghiễn hay Bùi Chi Đài kia có gì để tranh giành với ta. Nương tử, nương tử, câm miệng, ngủ đi. Vâng. Thiếu gia, ngài đã uống hết 3 hồ rượu rồi. Nếu uống thêm nữa, thân thể ngài sẽ suy sụp mất. Đừng chạm vào ta. Thiếu gia, hãy để ta uống. Say rồi mới tốt. Sao ta cứ không say được nhỉ? Ngài đã say đến mức này rồi mà vẫn chưa say sao? Say rồi. Vân Nha mới có thể đến tìm ta trong mộng. Sao nàng không đến nhỉ? Chẳng lẽ nàng ghét ta đến mức ngay cả trong mộng cũng không chịu xuất hiện sao? Vân Nha, trong lòng chàng chỉ có ả thôi sao? Tại sao? Tại sao biểu ca chàng lại không thể nhìn xem thiếp chứ? Chẳng lẽ chỉ có tiện nhân kia đã biến mất rồi? Biểu ca, chỉ có chàng mới có thể tỉnh táo lại. Tiểu thư, người muốn rời phủ sao? Phải. Chuẩn bị xe ngựa, ta muốn đến Phùng gia, tiện đường. Vâng. Vâng nha. Hãy cứ chờ đó. Chẳng bao lâu nữa, ngươi sẽ hoàn toàn biến mất khỏi thế gian này. Đến lúc đó, biểu ca sẽ trở về bên cạnh ta. Nào, nương tử, há miệng. Thiếp tự mình ăn được rồi. Không được. Vết thương của nàng chưa lành, để ta đút cho nàng. Quốc công gia, cô nương, sao sắc mặt lại kém đến vậy? Phó tướng Lương có mật báo khẩn trong quân doanh, rất nhiều tướng sĩ bị nhiễm bệnh lạ, toàn thân lở loét, hiện nay đã bùng phát toàn quân. Cái gì? Tham kiến đại tướng quân. Tình hình hiện tại thế nào? Bệnh này phát tác rất nhanh, không có dấu hiệu báo trước. Khi phát hiện, đã có một nửa tướng sĩ bị nhiễm bệnh. Nhiều đến vậy sao? Trước đó sao không ngăn chặn kịp thời? Bệnh này lúc đầu chỉ gây sốt nhẹ, khiến người ta lầm tưởng là cảm lạnh thông thường, đến khi trở nặng mới hôn mê bất tỉnh, uống thuốc không thuyên giảm. Căn bệnh này đã ăn sâu vào tủy rồi. Có phương thuốc nào cứu chữa không? Căn bệnh này chưa từng có tiền lệ, cho nên thuộc hạ đã cho người cách ly các tướng sĩ đã nhiễm bệnh, nhưng không thể bảo đảm những người còn lại liệu có bị lây nhiễm hay không. Ngươi làm rất tốt. Truyền lệnh của ta, toàn thể tướng sĩ giữ nguyên vị trí chờ lệnh, không có quân lệnh, một bước cũng không được bước ra khỏi doanh trại. Tướng quân, ngài đây là muốn phong tỏa doanh trại sao? Căn bệnh này nếu đã không có nắm chắc phương thuốc cứu chữa thì chỉ có thể kiểm soát phạm vi lây lan, tuyệt đối không thể để mầm bệnh lọt ra ngoài. Nhưng ít nhất tướng quân, ngài phải ra ngoài trước chứ. Nếu ngài xảy ra chuyện gì, chúng tôi muốn chết cũng khó thoát tội. Xin tướng quân hãy rời đi. Đủ rồi, không cần nói nhiều nữa. Ta là chủ soái, tự nhiên phải cùng các tướng sĩ đồng sinh cộng tử. Nhưng mà, không có nhưng mà, càng trì hoãn một khắc, khả năng mầm bệnh rò rỉ sẽ càng lớn. Mau đi hạ lệnh. Vâng, thuộc hạ đi làm ngay đây. Vân cô nương, sao cô lại đến đây? Sao nàng lại đến đây? Chàng là phu quân của ta, chàng đã muốn cùng các tướng sĩ đồng sinh cộng tử, thiếp sao có thể làm kẻ đào ngũ nghịch lý. Mau đi mau. Thiếp không đi. Vâng nha. Vệ Võ Cương, chàng đang quát ai đó? Nương tử, đây không phải chuyện nhỏ. Nàng mau đi đi. Nếu nàng có mệnh hệ gì, chẳng phải là lấy mạng ta sao?
Chàng cho rằng nếu chàng gặp chuyện, thiếp sẽ một mình sống sót sao? Chàng đừng quên, thiếp là một đại phu. Nhưng căn bệnh này chưa từng nghe qua. Chính vì lẽ đó, thiếp càng không thể rời đi. Thiếp là người kế thừa y thuật của mẫu thân, một nữ y cứu thế. Không có thiếp, làm sao chàng có thể nghiên cứu ra thuốc chữa bệnh? Nói hay lắm. Có được sự tự tin này cũng không uổng phí sự dạy bảo tận tình của ta. Mẫu thân, sao người lại đến đây? Thật nực cười. Nếu ta không đến, chẳng lẽ để hai đứa tiểu bối các ngươi thay ta gánh vác sao? Nhưng mà đủ rồi, chúng ta đã hẹn ước, bất kể trận chiến nào cũng cùng nhau chiến đấu. Cho nên không thể để ai lại phía sau. Dân. Hiện nay vệ gia quân đại loạn, Võ Cương dù không chết cũng phải chịu tội, đại tội khi quân. Võ Cương à Võ Cương, ta muốn cùng ngươi kết thông gia, ngươi không chịu sao? Thì ra vệ gia quân chẳng phải cũng sẽ rơi vào tay ta sao? Đương nhiên, tất cả là nhờ ơn của Viên cô nương mang đến. Loại độc bí truyền Nam Cương này, Phùng gia chủ không cần khách sáo. Ta chỉ có một điều kiện. Ồ, điều kiện gì? Chỉ cần Võ Cương chết, ông hãy giao Dân Nha cho ta. Ta muốn biến nàng thành người, để nàng sống không bằng chết. Chết không được, đó là điều đương nhiên. Một nữ nhân ngu xuẩn ghen tuông, chỉ vì một nam nhân mà dám phạm tội lớn như vậy. Cũng tốt, chuyện này vừa hay, cần một kẻ thế tội, để nàng ta gánh chịu thì thật thích hợp. Đợi ta nắm giữ vệ gia quân, nhất định sẽ nói tốt với tả tướng, giúp cha của Viên cô nương vào nội các. Vậy đa tạ Phùng gia chủ. Ai? Mọi phương pháp đều đã dùng, sao vẫn chưa thấy hiệu nghiệm? Căn bệnh này rốt cuộc là do nguyên nhân gì gây ra? Vân cô nương, hãy nghỉ ngơi đi, ăn chút gì đi. Phu nhân, cô nương. Lâm thúc, món điểm tâm này hương vị thật đặc biệt, trước đây chưa từng ăn qua. Lâm thúc, dạo này quân doanh thiếu lương thảo, sao ngài vẫn còn nguyên liệu để làm điểm tâm vậy? Cái này, ta nói, cô nương đừng chê nha. Nguyên liệu làm bánh của ta có một phần là cỏ cho ngựa ăn. Ta nếm thử mùi vị, thấy có thể ăn được, cho nên liền lấy làm một ít đồ ăn. Chẳng phải là rau dại sao? Cái này thì có gì? Trước đây ta ở trong thôn thường ăn. Ngựa. Đúng vậy. Chiến mã và binh sĩ cùng ăn cùng ngủ. Sao chỉ có người bị bệnh, mà chiến mã lại không sao? Là bệnh này không lây sang ngựa? Hay là...
Ôi, lần này lại thất bại rồi. Ta đã nói cỏ khô vô dụng mà, lãng phí thời gian. Ngươi có bản lĩnh, các ngươi đưa ra giải pháp đi. Không sao đâu. Chúng ta có thể thử lại, nhất định sẽ được. Nước, ta muốn nước. Nước. Mạch tượng bình ổn. Bệnh khỏi rồi. Dân nha, thuốc còn nghiên cứu có tác dụng. Nước, mau đưa nước đây. Cái gì? Đã được giải trừ rồi? Sao có thể? Cả quân doanh đều được dỡ bỏ lệnh cấm rồi. Ngươi tự mình đi xem đi. Ngươi không phải nói dạng vô nhất thất sao? Bây giờ lại là chuyện gì? Không thể ngồi chờ chết. Võ Cương người này nhất định sẽ báo thù. Lỡ như hắn biết là ta hạ độc. Ngươi còn không, thứ độc gì có thể trị ta? Ta chỉ có một loại thôi. Ta còn một kế sách. Thứ độc này ắt hẳn là do dân nha giải. Chỉ cần giết nàng đi thì ắt không ai giải được nữa. Đến lúc này rồi mà ngươi còn. Không đúng. Phương pháp này sợ rằng thật sự khả thi. Nếu dân nha gặp chuyện, Võ Cương tất không bỏ mặt. Nếu có thể cầm chân hắn, biết đâu có cơ hội xoay chuyển. Tốt, cứ làm theo lời ngươi. Vân cô nương, xin người cứu cứu tiểu thư nhà ta. Ngươi là tỳ nữ của Phùng Uyển Nghi. Tiểu thư nhà ta mắc bệnh lạ, nguy kịch lắm rồi. Xin người rủ lòng thương xót, cứu nàng ấy. Phùng gia thế thế đại danh, sao lại không mời được danh y? Không đi. Xin người đó. Vân cô nương, nếu người không đi, tiểu thư nhà ta thật sự không qua khỏi. Để thiếp đi, chuyện liên quan đến tính mạng. Nhưng Phùng Uyển Nghi này thâm sâu khó lường. Ta sợ nàng ta làm điều bất lợi cho nàng. Chẳng phải có chàng ở đây sao? Yên tâm đi, thiếp sẽ không sao đâu. Được. Phùng Uyển Nghi này chẳng phải là đích nữ Phùng gia sao? Sao trong viện lại không thấy người hầu hạ? Mời vào. Ngươi làm gì vậy? Ngươi. Đây là do kinh sợ mà ra. Sốt cao không lui. Đã lâm bệnh mấy ngày rồi. Phùng Uyển Nghi bị điều gì khiến nàng ra nông nỗi này? Dân nha. Cô quả nhiên đã đến. Ngươi là đồ ngốc sao? Gì cơ? Lòng tốt không được đền đáp. Vẫn chưa nhìn ra sao? Đây là cái bẫy nhắm vào cô. Còn ta chỉ là quân cờ bị hy sinh để dẫn dụ cô vào cuộc.
cháy rồi. Phòng của tiểu thư bị cháy rồi. Mau đi đi. Mau đi đi. Dậy mau. Quốc công gia, Vân cô nương đã chữa khỏi cho tiểu thư nhà ta rồi. Lão gia nhà chúng tôi có tiệc trong phủ, mời ngài qua. Dẫn đường. Ta biết ngay. Lão tả tướng già nua kia đâu có dễ dàng như vậy. Vệ tướng quân võ nghệ cao cường, ta tự nhiên không dám khinh suất. Những kẻ này chẳng qua chỉ là món khai vị mà thôi. Tự ý nuôi binh mã, chẳng khác nào phản quốc. Phùng gia chủ, ngươi không muốn sống nữa sao? Hay là nói đằng sau những kẻ này còn có kẻ khác? Võ Cương, ngươi vẫn nên lo cho bản thân mình đi. Lên. Chỉ với bấy nhiêu người mà muốn giết ta ư? Thật nực cười. Các tướng sĩ, theo ta diệt giặc phản, bảo vệ tốt cho tướng quân. Rõ. Ta rõ ràng đã dùng hổ phù, đã điều động vệ gia quân đi rồi. Sao các ngươi lại? Đồ ngốc. Lương Vũ chỉ nghe mệnh lệnh của một mình ta. Bắt lấy. Võ Cương, ngươi không dám giết ta. Nếu ngươi giết ta, chủ tử của ta tuyệt đối sẽ không tha cho ngươi. Chẳng phải chỉ là tả tướng sao? Ngươi yên tâm, chỉ qua vài ngày, hắn sẽ xuống suối vàng theo ngươi. Vậy Võ Cương, ngươi không muốn biết người nữ nhân của ngươi thế nào rồi sao? Vân Nha, Vân Nha làm sao vậy? Tướng quân xem, nhà Phùng gia bị cháy rồi. Vân Nha. Mau cứu hỏa, Vân Nha. Tướng quân, đám cháy quá lớn, ngài không thể vào. Vân Nha vẫn còn ở bên trong. Tướng quân, chết rồi. Con tiện nhân này rốt cuộc cũng chết rồi. Tự tìm cái chết, A Cương. Vân Nha. Sao có thể? Sao ngươi vẫn còn sống? Đi thôi, ta cõng ngươi đi. Cần gì chứ? Ta không thể chết ở đây. A Cương vẫn đang đợi ta trở về. Vậy ngươi càng không nên mang theo ta. Nếu không ngươi càng khó thoát ra. Không được, ta vừa mới cứu sống ngươi. Nếu ngươi chết đi, ta chẳng phải cứu uổng công sao? Đi. Ngươi quả là ngốc. Ngươi có hiểu rõ không? Là phụ thân ta muốn hại chết ngươi. Ta là đồng lõa. Ngươi vẫn muốn cứu ta sao? Vậy thì đợi ra ngoài, ta sẽ đích thân đưa ngươi vào ngục. Dù sao ngươi cũng không thể chết ở đây. Đi. Ngươi quả là ngốc. Ngươi nhất định phải chết ở đây sao? Ngươi buông ta ra. Nơi này không thể ra được. Ta có đường tắt. Ở đâu? Đây là những thư tín mà phụ thân ta đã qua lại với tả tướng bấy lâu nay, đủ để lật đổ tả tướng, báo thù cho phụ thân và huynh trưởng của ngươi. Đa tạ. Đồ nghịch tử, ta giết ngươi. Ngươi đáng chết nhất là ngươi. Khi ngươi lợi dụng ta, ngươi đã không còn là phụ thân của ta nữa rồi. Ngươi. Đưa đi. Buông ta ra. Buông ta ra. Rốt cuộc đã kết thúc rồi. Nương tử.
Vậy bây giờ ta có thể có danh phận rồi chứ? Chàng vẫn chưa quên sao? Dân nha, nàng nhất định phải hạnh phúc. Nhất bái thiên địa. Tốt. Nhị bái cao đường. Phù thề đối bái. Nương tử, cuối cùng ta cũng có thể bù đắp chuyện động phòng hoa chút còn nợ nàng rồi. Đưa vào động phòng. Dân. Chúc mừng. Được. Thánh chỉ đến. Phụng thiên thừa vận. Hoàng đế chiếu giết. Vân thị nha nữ. Thông minh tú lệ. Tâm tính cao quý. Lại có lòng từ bi. Cứu trợ có công. Rất vừa lòng trẫm. Đặt phong làm Dân Nguyễn huyện chủ. Tức vị ngang hàng con gái Tần Phi. Ban thưởng một hộp trân châu đông. Ngàn tấm gấm vóc. Khâm thự. Tạ ơn Long ân. Vân nha huyện chủ, mau nhận chỉ đi. Quốc công gia, phần thưởng của ngài phải đợi ngài đến thượng kinh rồi, do bệ hạ đích thân phong thưởng. Trước hết báo cho ngài biết, tả tướng đêm qua đã tự dẫn trong thiên lao rồi. Đa tạ công công. Cái này thật sự là cho thiếp sao? Là cho nàng. Hoàng thượng khen thưởng nàng trị bệnh có công, đặt phong nàng làm huyện chủ. Nương tử, sau này ta phải nhờ cậy nàng rồi. Ghét quá. Phu nhân, cái lục lạc kia. Dân nha. Dân nha. Bùi phu nhân. Vân cô nương, ta lần này đến là để xin lỗi cô nương. Trước đây là ta có lỗi với cô nương, nhằm trân châu thành ngọc trai. Nhưng những chuyện này đều không phải lỗi của Nghiễn Nhi. Cô có thể... Bùi Chi Nghiễn là một vị quan tốt. 2 năm qua cũng vì bá tánh Thanh Châu đã làm không ít việc ích lợi, nhưng cũng chỉ đến thế thôi. Nhưng hắn lại một mực không chịu cưới người khác ngoài cô. Đứa trẻ mà Viên Hàm Nhạn sinh ra căn bản không phải của Chi Nghiễn. Nếu cô không đồng ý thì nhà Bùi gia ta sẽ thực sự tuyệt hậu đó. Nhưng Bùi phu nhân, ta đã gả người khác rồi. Đây chẳng phải Bùi mẫu sao? Sao giờ mới đến? Ta thấy nàng ta tự làm tự chịu.
Ta quả thực là tự chuốc lấy nghiệp chướng mà.